Đây là bộ servopack YaskawaSGD7S-120A00A002 đang báo lỗi 300. Bộ này công suất 1.5 kW. Sau đây tôi sẽ tháo bộ này ra để kiểm tra sửa chữa. Đây là bộ servopack YaskawaSGD7. Sau khi sửa chữa xong rồi, tôi tiến hành test job rồi, cho chạy motor này. Motor đã quay nhá. Chạy rất êm này, rừng này, quay ngược lại này. Ok nha.